COVID-19 hôm nay, ca mắc mới giảm hơn 3.000 trường hợp tại 47 tỉnh thành. Ngày 23 tháng 10, Bộ Y tế cho biết cả nước ghi nhận 3.361 ca COVID-19 tại 47 tỉnh, thành, với 1.332 ca cộng đồng. Số ca tử vong do COVID-19 tiếp tục giảm so với trước đó. Tính từ 17 giờ ngày 22 tháng 10 đến 17 giờ ngày 23 tháng 10, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 3.373 ca nhiễm mới. Trong đó 12 ca nhập cảnh và 3.361 ca ghi nhận trong nước, giảm 616 ca so với ngày trước đó tại 47 tỉnh, thành phố. Có 1.332 ca trong cộng đồng, cụ thể tại thành phố Hồ Chí Minh 749, Đồng Nai 605, Bình Dương 517, An Giang 224, Tiền Giang 156, Bạc Liêu 130, Kiên Giang 97, Tây Ninh 90, Bình Thuận 81, Phú Thọ 75, Long An 68, Trà Vinh 58, Gia Lai 53, Cần Thơ 43, Cà Mau 40, Khánh Hòa 39, Bà Rịa, Vũng Tàu 38, Thừa Thiên Huế 34, Đồng Tháp 32, Hậu Giang 25, Nghệ An 23, Bình Phước 22, Thanh Hóa 18, Vĩnh Long 15, Quảng Nam 13, Quảng Ngãi 12, Bình Định 12, Kon Tum 11, Bến Tre 10, Phú Yên 8, Quảng Trị 7, Hà Nội 7, Ninh Thuận 7, Thái Bình 6, Hà Giang 6, Hà Nam 5, Bắc Ninh 5, Lào Cai 5, Nam Định 3, Hải Phòng 2, Bắc Giang 2, Đà Nẵng 2, Ninh Bình 2, Đắk Nông 1, Hà Tĩnh 1, Quảng Ninh 1, Tuyên Quang 1. Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua là 3.422 ca ngày. Như vậy, kể từ đầu dịch đến nay Việt Nam có 884.895 ca nhiễm, đứng thứ 40 phần 223 quốc gia và vùng lãnh thổ. Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 154 phần 223 quốc gia và vùng lãnh thổ. Bình quân cứ 1 triệu người có 8.986 ca nhiễm. Đợt dịch thứ 4, từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là 880.149 ca, trong đó có 801.847 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh. Đến nay có Bắc Kạn là địa phương đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp nhiễm mới trong nước. Ngoài ra có 17 tỉnh, thành phố không có ca lây nhiễm thứ phát trên địa bàn trong 14 ngày qua. Quảng Ninh, Vĩnh Phúc, Bắc Giang, Ninh Bình, Lạng Sơn, Sơn La, Yên Bái, Hà Giang, Lai Châu, Hải Phòng, Tuyên Quang, Thái Bình, Kon Tum, Hưng Yên, Điện Biên, Thái Nguyên, Hòa Bình. Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này: Thành phố Hồ Chí Minh 424.155, Bình Dương 228.316, Đồng Nai 61.103, Long An 34.139, Tiền Giang 15.548. Về tình hình điều trị, trong ngày có 1.338 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh, nâng tổng số ca được điều trị khỏi lên 804.664 trường hợp. Số bệnh nhân nặng đang điều trị là 2.977 ca, trong đó thở oxy qua mặt nạ 2.109, thở oxy dòng cao HFNC 399, thở máy không xâm lấn 95, thở máy xâm lấn 358, ECMO 16. Về số bệnh nhân tử vong, trong ngày ghi nhận 77 ca tử vong, trong đó tại thành phố Hồ Chí Minh 42, Bình Dương 12, Đồng Nai 5, Long An 3, Sóc Trăng 3, Tiền Giang 2, An Giang 2, Ninh Thuận 2, Bình Phước 1, Đắk Nông 1, Cần Thơ 1, Trà Vinh 1, Bạc Liêu 1, Thanh Hóa 1. Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 70 ca ngày. Tổng số ca tử vong do COVID-19 tại Việt Nam tính đến nay là 21.620 ca, chiếm tỷ lệ 2,5% so với tổng số ca nhiễm. So với thế giới, tổng số ca tử vong Việt Nam xếp thứ 34 phần 223 quốc gia và vùng lãnh thổ. Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 133 phần 223 quốc gia và vùng lãnh thổ. So với châu Á, tổng số ca tử vong Việt Nam xếp thứ 10 phần 49 quốc gia và vùng lãnh thổ. Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 28 phần 49 quốc gia và vùng lãnh thổ. Về tình hình tiêm chủng, trong ngày 22 tháng 10 có 1.660.581 liều vaccine phòng COVID-19 được tiêm. Như vậy, tổng số liều vaccine đã được tiêm là 71.889.209 liều, trong đó tiêm một mũi là 51.157.792 liều, tiêm mũi 2 là 20.731.417 liều.